Dưới ánh mặt trời rực cháy của thảo nguyên châu Phi, sư tử kẻ thống trị tuyệt đối tung hoành như một vị vua thực thụ, với bộ bờm oai phong, bước đi dũng mãnh và ánh mắt sắc lạnh. Sư tử không chỉ là biểu tượng của quyền lực, mà còn là minh chứng sống động cho cuộc chiến sinh tồn khốc liệt nơi thiên nhiên hoang dã. Sư tử vị vua thảo nguyên châu Phi, hãy cùng khám phá hành trình săn mồi đầy kịch tính, những trận chiến bảo vệ lãnh thổ và cả khoảnh khắc gắn kết giữa sư tử và đàn con. Đây là câu chuyện về sức mạnh, lòng can đảm và bản năng tự nhiên, nơi chỉ có kẻ mạnh mới sống sót. Chào mừng đến với sư tử vị vua thảo nguyên châu Phi. Một ngày mới đã bắt đầu. Ánh sáng của mặt trời mọc chiếu sáng đồng cỏ, savanna rộng lớn. Châu Phi trên đỉnh núi cao, một đàn sư tử đang nghỉ ngơi và quan sát, chú ý đồng bằng xung quanh. Ở đằng xa, một đàn ngựa vằn lớn xuất hiện đang gặm cỏ một cách yên bình. Với cái nhìn sắc bén của những kẻ săn, mồi cuối mình sư tử cái di chuyển lặng lẽ giữa thảm thực vật, từng bước chân được tính toán với độ chính xác chết người. Những con ngựa vằn tiếp tục gặm cỏ một cách tự tin vào sự an toàn của đàn mà không nghi ngờ gì. Mối đe dọa tiềm ẩn trong bóng tối, thời điểm thích hợp là gần sư tử cái vị trí của mình, chờ đợi cơ hội hoàn hảo để tấn công con mồi dễ bị tổn thương của nó. Trong một khoảnh khắc bùng nổ, sư tử cái bắn cơ thể cô ấy là một vệt mờ của cơ bắp. Khi nó tiến về phía con mồi, bầy đàn hoảng loạn ngựa, vằn chạy tuyệt vọng hí vang và cố gắng thoát khỏi nguy hiểm sắp xảy ra. Cuộc rượt đuổi bắt đầu khi con ngựa vằn mục tiêu tách khỏi đàn và phi nước đại với tốc độ cao. Để cố gắng thoát khỏi nơi nguy hiểm, con ngựa vằn nhảy qua bụi cây, đột nhiên đổi hướng làm mọi thứ để đánh lừa. Trong một động tác chính xác, sư tử cây hất con ngựa vằn xuống đất. Con ngựa vằn hí tiếng cuối cùng của sự tuyệt vọng, trước khi vết cắn của sư tử đã kết thúc sự kháng cự. Những con sư tử khác trong đàn cũng đến để giúp hạ gục con ngựa vằn. Cùng nhau họ ăn thịt và tận dụng chiến lợi phẩm từ việc săn đuổi. Trong thảo nguyên rộng lớn của châu Phi, mặt trời chiếu sáng rực rỡ, bao phủ cảnh quan vàng với ánh sáng ấm áp và dữ dội. Giữa đồng cỏ, một nhóm sư tử di chuyển lặng lẽ, đôi mắt cảnh giác quét khắp đồng bằng để tìm con mồi. Phía trước, một đàn linh dương đầu bò lớn và ngựa vằn nghỉ ngơi gần nguồn nước, tận hưởng khoảnh khắc hiếm hoi, sự yên bình. Một sư tử trẻ bước đi, nhóm linh dương tập trung đi về phía đồng cỏ rộng mở, không để ý đến cái nhìn gây tử vong cho chúng. Những con sư tử từ từ tiến lại gần ẩn, núp giữa những thảm thực vật cao, theo dõi mọi chuyển động của đàn bằng, mắt tính toán quyết định.
nhận ra mối nguy hiểm và chạy thật nhanh bằng đôi chân của mình. Linh Dương tăng tốc, đá đất với đẩy quá mạnh. Với một cú nhảy chính xác, sư tử nhảy người về phía trước và cắm xuống móng vuốt đâm sâu. Con linh dương vùng vẫy dữ dội, đá trả cố gắng, tuyệt vọng để thoát khỏi kẻ săn mồi đang giữ chặt nó. Trước khi linh dương có thể thoát khỏi, những con sư tử trong đàn chạy đến để tăng cường tấn công, đảm bảo rằng con mồi không thoát khỏi của chúng. Cuối cùng mất đi sức mạnh, cơ thể nó sẽ ngã xuống đất vì kiệt sức và không còn sức lực nào nữa. Cơ hội thoát khỏi số phận không thể tránh khỏi. Con sư tử khống chế, dùng nanh mạnh mẽ của mình để siết chặt cổ con linh dương và làm ngạt thở con mồi và kết thúc săn đuổi. Phần còn lại của bầy đàn tiến lại gần, mắt chúng sáng lên vì đói, sẵn sàng chia thức ăn săn bắn. Ở Savannah không bao giờ ngừng lại. Một con sư tử trưởng thành từ một đàn khác đến để đánh cắp. Con sư tử trưởng thành từ đàn đứng lên. Cuộc chiến giữa hai bên diễn ra ác liệt. Con trưởng thành của đàn đã bị đánh bại và phải chuyển sang cái khác. Kiêu hãnh bầy đàn của sư tử để xé xác và ăn thịt con mồi, cùng nhau thưởng thức của chiến lợi phẩm của chiến tranh. Giữa khung cảnh khô cằn, hai con sếu đầu đỏ di chuyển một cách duyên dáng, lông vũ lấp lánh dưới ánh nắng mặt trời thiêu đốt. Sư tử bắn về phía trước, bàn chân của nó làm bụi bay lên khi tiến nhanh về phía những con chim sợ hãi. Gia đình cảm nhận được mối nguy hiểm và mở cửa, đôi cánh vỗ mạnh khi chúng cố gắng bay tới, thoát khỏi mùa khô. Thiên tai thường trong các đám cháy tàn phá đồng cỏ. Xa hơn về phía trước, một con đà điểu lớn đang đi bộ vô tư. Cái cổ dài của nó di chuyển từ bên này sang bên kia. Trong khi đó một nhóm chim, lưới di chuyển qua thảm thực vật thấp săn bắt con mồi nhỏ. Một đàn linh miêu đốm nô nghỉ ngơi và chơi đùa trong thân cây khô. Những chú mèo con vẫn chơi đùa và quan sát xung quanh mèo mẹ. Linh miêu đốm nâu bỏ lại đàn con của mình, quay lại tìm kiếm con mồi. Trước mắt chúng nó, một con chuột xuất hiện chui ra khỏi hang để tìm kiếm thức ăn, hoàn toàn không biết đến nguy hiểm. Rình rập,
Con mèo mẹ quan sát con mồi và tấn công ngay lập tức với lợi thế, sự nhanh nhẹn và với cú nhảy chính xác. Mèo mẹ đã bắt được con chuột dễ dàng. Cuộc săn lùng đã qua khỏi dòng mẹ, tận dụng lợi thế của chiến lợi phẩm săn bắn. Mặt trời mọc trên thảo nguyên rộng lớn Savannah, nhuộm đường chân trời bằng sắc vàng và bộc lộ sự bao la của lãnh thổ. Một đàn sư tử hoang dã đi bộ một cách uy nghiêm trên khắp vùng đất khô cằn của chúng. Cơ thể nhanh nhẹn và cơ bắp sẵn sàng cho một ngày khác săn đuổi. Phía trước, một đàn hùng vĩ trâu rừng, di chuyển những hình bóng to lớn của chúng được vẽ trên nền mặt trời. Bầy đàn sư tử trỗi dậy một cách lén lút, đôi mắt sáng lên, cường độ khi họ chọn một mục tiêu ở rìa. Đàn sư tử bắt đầu tấn công. Đàn sư tử nổ tung với tốc độ, chạy trốn dữ dội trong khi bao vây một con trâu rừng bị cô lập. Nhóm một con sư tử trưởng thành nhảy lên lưng trâu, cắm móng vuốt vào sâu sắc trong khi những người khác tấn công. Phía trước một đầm lầy nổi lên như hy vọng sống sót cuối cùng. Con trâu đổi hướng chạy về phía hồ nước. Những con sư tử không bỏ cuộc, tận dụng lợi thế về số lượng và bao vây trâu rừng, ngăn chặn mọi khả năng thoát hiểm. Bằng đòn kết liễu, sư tử kéo trâu xuống đất, kết thúc cuộc săn với một kết quả không thể tránh khỏi. Thủ lĩnh của bầy sư tử ngẩng đầu lên, khuôn mặt bê bết máu khi phần còn lại của bầy đàn tham gia tiệc tùng. Mặt trời chiếu sáng trên những con sư tử. Bây giờ thỏa mãn một ngày săn bắn khác là khép lại ở thảo nguyên châu Phi hùng vĩ. Mặt trời buổi sáng chiếu sáng trên thảo nguyên, nhuộm cỏ thành màu vàng như sự sống hoang dã thức tỉnh từ từ. Ở đằng xa, một đàn trâu khổng lồ đang đi bộ kiên quyết, tìm kiếm một nguồn nước quan trọng cho sự sống còn của chúng.
đến một hồ nước lầy lội. Cuối cùng trâu cũng ngừng, cúi đầu uống và hồi phục năng lượng. Trên đỉnh một ngọn đồi gần đó, một bầy sư tử đang chăm chú theo dõi, đôi mắt sáng lên với đói và chiến lược. Với độ chính xác chết người, lặng lẽ xuyên qua thảm thực vật, thu hẹp khoảng cách giữa chúng và bầy đàn. Trong một cuộc tấn công bất ngờ, những con sư tử gầm lên và tiến vào. Bầy đàn cố gắng bao vây đàn trâu từ mọi phía. Nhưng trâu không bỏ chạy. Đoàn kết lại, họ tạo thành một bức tường sừng và tiến lên, chống lại những kẻ săn mồi thách thức chúng. Vào sáng hôm sau, những con sư tử tuần tra lãnh thổ của họ, săn mồi một cách đói khát. Bất kỳ con mồi nào dễ bị tổn thương. Phía trước là một con trâu mẹ và con của nó, đi một mình xa khỏi sự bảo vệ của đàn. Bầy sư tử ngay lập tức cúi xuống yên lặng, chuẩn bị lao vào tấn công quyết định. Sau đó cuộc tấn công bắt đầu. Một con sư tử tiến về phía con non, trong khi những con khác tấn công mẹ của tất cả hai bên. Trâu mẹ đầy giận dữ cúi đầu và lao vào sư tử, cố gắng bảo vệ con của mình ở bất kỳ. Những con sư tử tách ra để tấn công, làm con trâu hoang mang. Khi cô ấy đối mặt với một khác, cố gắng đánh ngã con trâu con. Cuộc săn đã kết thúc. Trâu mẹ không còn sức để chống cự nữa, chấp nhận sụp đổ. Những con sư tử cùng nhau ăn nó. Mặt trời lặn chiếu sáng bằng vàng, khô bao phủ Savannah với một bầu không khí ấm áp và dữ dội. Trên đường chân trời, một đàn sư tử kiêu hãnh bước đi lặng lẽ. Đôi mắt chăm chú của cô di chuyển để tìm kiếm con mồi. Ở đằng xa, một con trâu đực lớn bình tĩnh, không để ý đến mối nguy hiểm, mà tiếp cận cách tiếp cận của sư tử. Nó lén lút nhìn chằm chằm vào những con trâu, tính toán thời điểm tốt nhất để tấn công đàn trâu. Một con đực khỏe mạnh nhớ lại ngày bạn tình của nó đã bị giết bởi đàn sư tử này. Con trâu tiến triển một mình, cơ thể cường tráng của nó sẵn sàng tấn công sư tử. Những con sư tử rút lui trong giây lát, ngạc nhiên trước sự dũng cảm của con trâu đang chạy trong người nó. Nhưng chẳng mấy chốc, bầy đàn của sư tử đã tổ chức lại chiến lược của mình, bao vây xung quanh trâu ở khắp mọi nơi. Con trâu lao vào một trong những con sư tử, vung sừng quyết tâm giành chiến thắng. Một con sư tử trưởng thành khỏe mạnh và có kinh nghiệm nhảy lên con trâu, bám vào nó. Con trâu quằn quại cố gắng thoát khỏi kẻ săn mồi, xoay người lại tuyệt vọng. Những con sư tử khác tham gia tấn công phối hợp của chúng.
con trâu chiến đấu rất dũng cảm, nhưng có nhiều sư tử sức mạnh của trâu bắt đầu suy yếu. Bao quanh không có sức mạnh để chống cự con trâu ngã xuống không thể tiếp tục chiến đấu. Cuộc sống những con sư tử chiến thắng với cơn đói xé xác trâu, tận dụng lợi thế của nhau một phần của cuộc săn của họ. Cảnh mặt trời lặn ở Savannah đánh dấu kết thúc một ngày chiến đấu khác và sự sống còn toàn bộ. Bước chân yên lặng, không cần phải tìm kiếm sự tôn kính cho riêng mình. Sự hiện diện là quy luật bất biến của thảo nguyên. Mặt trời thiêu đốt của thảo nguyên, bầy chó hoang thợ săn trở về hang ổ của chúng một cách chiến lược. Sau một cuộc săn thành công một con linh dương châu Phi đang gặm đôi tai nhạy cảm của nó liên tục quay lại để lắng nghe bất kỳ dấu hiệu nguy hiểm nào. Trong đám cỏ vàng, những con chó hoang rình rập, đôi mắt bất động nhìn chăm chăm vào dấu vết của con mồi. Bắt đầu một tín hiệu vang lên, toàn bộ bầy chó hoang chạy như tên bắn, cắt xuyên qua gió. Đôi chân dài và khỏe của anh lướt trên mặt đất nứt ra. Khi những con chó hoang vẫn còn tận hưởng chiến thắng trong bóng tối của cái chết, bước vào hang ổ tiếng, gầm đổ mồ hôi như một lời tuyên bố. Sư tử đến với móng vuốt và nanh sư tử tấn công, và trong một khoảnh khắc ngắn ngủi dừng tàn phá một chú chó con. Một cuộc sống trẻ vẫn chưa thể hiểu được thế giới đã bị nghiền nát bởi sức mạnh. Khi những con chó hoang trở về, mùi của tử thần tràn ngập nơi chúng trú ẩn. Cả đàn bao quanh kẻ giết người, một vòng tròn chặt chẽ răng nanh sắc nhọn lấp lánh dưới ánh trăng, cơ thể căng thẳng vì tức giận. Tuy nhiên, vua Savannah không hề sợ hãi. Nó đứng đó cao lớn như một tượng đài, vĩnh cửu, không vội vã, không lo lắng. Chỉ cần nhìn một bước là cả trái đất như rung chuyển theo từng chuyển động, là một bầy chó hoang đang bao quanh nó. Nhưng tại thời điểm này, ai thực sự săn bắt loài động vật hoang dã này? Trả thù không bao giờ là điều xa lạ với một loài động vật. Sẽ không quên một kẻ săn mồi lấy đi một mạng sống, cái giá phải trả có thể lên tới bất kỳ khoảnh khắc.
nhưng nếu kẻ thù rất mạnh, nếu người gây ra nỗi đau không thể bị đánh bại. Sẽ trả thù chuyển hướng những đứa trẻ nhỏ và chưa trưởng thành của kẻ thù trở thành nạn nhân mà không có lòng trắc ẩn, không có khả năng chịu đựng. Ở Savannah, mỗi giọt máu đổ ra đều được ghi lại trong vòng đời, và cái chết sau cơn giận giữ những người cai trị trở lại với bản năng nguyên thủy của họ. Sư tử chạy đến một cuộc săn mới nhắm vào một con mồi khổng lồ. Đàn linh dương đầu bò di chuyển qua đồng cỏ khô. Những con sư tử đang khom mình với đôi mắt vàng sáng lên dưới ánh mặt trời, bám vào mục tiêu trước một đàn linh dương đầu bò đang di chuyển. Một tín hiệu vô hình, từ từ và sau đó đàn ngựa nổ tung móng vuốt. Họ hoảng loạn đập xuống đất, bụi bay, ánh sáng rực rỡ của mặt trời. Những con sư tử tụ tập quan sát con linh dương đầu bò, mỏm chúng đầy máu, tỏa sáng dưới ánh mặt trời. Hoàng hôn sư tử được ăn chậm rãi đầu tiên, nhưng không ai dám cạnh tranh xé một miếng thịt lớn và nhai nó, thưởng thức hương vị của chiến thắng. Giữa một bữa tiệc đẫm máu, khi kẻ mạnh được hưởng, say mê chiến lợi phẩm của mình, một con sư tử trẻ đã vô tình rời khỏi. Con sư tử con vào vùng đất hoang dã, không biết rằng cái giá của sự cô lập là cái chết. Từ xa xuất hiện những người có sự oán giận chưa được giải quyết. Chó hoang không một tiếng động, không cần thiết, không một khoảnh khắc nào do dự. Trước sự tức giận của kẻ yếu, ngay cả con cháu của vị vua cũng không ngoại trừ. Chu kỳ luân hồi khắc nghiệt của Savannah kết thúc một cuộc sống, chỉ dành cho mở ra những trang mới của câu chuyện sinh tồn. Mỗi bước đi của sư tử đều mang theo sức nặng của sự thống trị. Một cái nhìn có thể làm cho một đàn linh dương run rẩy, một tiếng gầm có thể làm im lặng toàn bộ Savannah. Khi nói đến việc săn bắn, không cần phải vội vàng, sự tự tin của kẻ mạnh là quan trọng nhất. Thật đáng sợ khi móng vuốt cắm sâu vào thịt con mồi, khi hàm răng sắc nhọn. Nếu họ đóng lại, thì cuộc chiến sẽ kết thúc trước khi nó bắt đầu. Mặt trời mọc trên thảo nguyên rộng lớn Savannah, ánh sáng của ánh nắng buổi sáng chiếu qua thảm cỏ cao nhuộm màu toàn bộ vùng hoang dã. Màu vàng ẩn trong đám cỏ vàng, con sư tử đang khom mình với đôi mắt lạnh lùng nhắm vào con mồi.
Heo rừng đào đất tìm rễ cây mà không biết rằng sự yên lặng bao quanh nó là dấu hiệu của cái chết. Hơi thở bị nén lại, không có âm thanh nào bị lãng phí, không có sự vội vã, chỉ có độ chính xác tuyệt đối của người cai trị. Trong chớp mắt, con sư tử lao ra khỏi chỗ ẩn núp. Con lợn rừng bị đóng băng trong một lúc, ngay lập tức, và đó là sai lầm chết người của con heo. Con heo quay lại và chạy, móng vuốt cào bụi, nhưng móng vuốt sắc nhọn đã giáng một đòn chí mạng vào gáy. Một cú sốc mạnh khiến con heo chết ngạt. Sư tử được sinh tồn là trên hết, không ai dám cạnh tranh với vị vua của bầy. Những con sư tử cái tụ tập xung quanh ăn nhanh, nhưng không hỗn loạn, vì mỗi người đều hiểu rõ vị trí của mình trong thế giới này tàn nhẫn. Xa hơn một chút, những chú sư tử con đã đến gần lúc đầu. Họ chỉ hít hà với đôi mắt tròn xoe mở to và đầy tò mò. Nhưng sau đó, bản năng nổi lên. Ngày nay họ không còn chỉ là người quan sát. Ngày nay họ là những người tham gia. Savannah lơ lửng trên bầu trời rực cháy đốt cháy cỏ. Khô dưới chân giữa cảnh tượng này, những kẻ săn mồi động thái tự hào. Biểu tượng sư tử thầm lặng của sức mạnh hoang dã vô song trên thế giới này hạ thấp cơ thể của mình vào giữa bãi cỏ vàng. Đôi mắt vàng sáng của anh ấy xuyên qua mọi chuyển động của con mồi. Phía trước, một đàn trâu châu phi cơ bắp khổng lồ. Nhưng hôm nay một trong số chúng sẽ làm vật tế thần của những kẻ săn mồi. Giữa cơn bão cát làm mù mắt, những con trâu rừng châu Phi gầm lên dữ dội với cơ bắp căng cứng trong nỗ lực tuyệt vọng để trả đũa. Bằng cách dang rộng những chiếc sừng sắt, dọn buộc những kẻ săn mồi phải thận trọng. Nhưng con sư tử không rút lui, móng vuốt của nó rất chắc, răng nanh của nó rất sắc nhọn như những con dao đâm sâu vào da. Dày đặt nỗi đau tăng lên, nhưng gã khổng lồ ngã xuống, bản năng sinh tồn xuất hiện mạnh hơn. Trâu rừng gầm lên lần cuối, đầy giận dữ nhưng bất lực. Sức đề kháng dần dần suy yếu dưới quyền lực tuyệt đối của người cai trị thảo nguyên. Trong thảo nguyên vô tận của Savannah, nơi sự sống và cái chết song hành, chỉ có một quy luật bất biến là sư tử không chỉ là động vật ăn thịt mà còn là sự nhân cách hóa của quyền lực tuyệt đối. Mọi tiếng gầm vang lên trong đêm. Chiến thắng nhưng cũng củng cố sự thống trị
sự vĩnh cửu của sư tử trên trái đất này. Hoang dã trong sa mạc rộng lớn của châu Phi, ánh nắng mặt trời thiêu đốt bao phủ cảnh quan bằng những sắc màu vàng. Một nhóm linh dương di chuyển để tìm kiếm lãnh thổ mới để bảo vệ sự sống còn. Họ tìm thấy một nguồn nước nhỏ được bao quanh bởi thảm thực vật màu xanh, là nơi trú ẩn hiếm hoi trên trái đất. Một số loài linh dương ăn từ đám cỏ, cao thưởng thức từng ngọn cỏ như một giải thưởng. Những con linh dương khác có giá trị bắt đầu chơi chạy theo nhau trong một trò chơi nhanh nhẹn và tốc độ. Hai con được đối mặt với nhau, chuẩn bị cho một trận chiến dữ dội giành quyền lãnh đạo bầy đàn. Chúng va chạm mạnh những chiếc sừng dài của chúng đang xen vào nhau trong một cuộc đấu tranh dữ dội để giành quyền thống trị. Trận chiến giữa hai bên kết thúc và một trò chơi. Con bị đánh bại đã biến mất. Mặc dù trong khi những con linh dương chiến đấu, một nhóm sư tử đang quan sát từ xa di chuyển chậm rãi về phía con mồi. Những con sư tử di chuyển chậm rãi về phía, đến con mồi mà không bị đàn linh dương phát hiện. Một con sư tử tiến lên, cơ thể cúi xuống đất khi nó ẩn mình trong bóng tối. Linh dương tiếp tục gặm cỏ mà không hề hay biết mối nguy hiểm rình rập trong cỏ cao. Sư tử đã sẵn sàng mục tiêu của mình. Một con trong đàn bị phân tâm không hề hay biết. Những con sư tử khác vẫn ẩn núp trong bụi cây quan sát và rình rập. Con mồi đang chờ cơ hội để tấn công. Trong khoảnh khắc bùng nổ, con sư tử lao về phía trước với tốc độ ấn tượng cắt xuyên không khí. Sư tử tiếp cận con mồi bằng cách nhảy và đâm móng vuốt vào sườn. Nhưng linh dương phản ứng bằng một cú đánh nhanh. Nó dùng sừng của mình sắc bén để tấn công sư tử. Sư tử nhảy lên con mồi và cắn vào cổ nó, giữ chặt nó trên mặt đất. Con linh dương vật lộn để chống cự, cố gắng thoát khỏi sự tấn công của sư tử. Linh dương cuối cùng đã từ bỏ cuộc chiến của mình. Đến hồi kết thúc, sư tử đảm bảo con mồi của nó.
chiến thắng những con sư tử khác của bầy đàn đã đến, từng con một chúng ăn và xé xác con mồi. Đột nhiên hai con sư tử chiến đấu giành quyền cạnh tranh giành con mồi. Trận chiến giữa hai bên diễn ra ác liệt và cuối cùng là một con sư tử trưởng thành thắng. Sau khi đàn ăn xong, họ đi dưới gốc cây để nghỉ ngơi, đánh dấu sự kết thúc của một ngày khác của chiến đấu và sự sống còn. Mặt trời lặn chậm rãi tạo bóng đổ trên Savannah. Trận chiến định đoạt số phận đã qua quyết định. Nhà vua chiến thắng, nhưng có một cái giá. Nhưng đối với con mồi thì không còn nữa. Ngày mai máu nhuộm đỏ. Trái đất chỉ là một phần của trật tự nhiên. Savannah không ngăn chặn cái chết của một người nuôi sống. Cuộc chiến kết thúc với kẻ yếu nhất ở đây. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng hành trình khám phá vị vua của Thảo Nguyên. Nếu bạn yêu thích thiên nhiên hoang dã, hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận và cùng chung tay bảo vệ loài sư tử khỏi nguy cơ tuyệt chủng. Một hành động nhỏ, một tương lai lớn cho thiên nhiên.